Hello my friend, welcome back to my channel. I'm learning to speak English. So my English is not good. Please read the subtitle in the video. Today I'm going to show how to DIY ampli Taiwan DC by Television LG. Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube mình. Hôm nay thì mình sẽ dẫn các bạn là độ chế một bộ công suất 12V từ TV LG các bạn nhé. Rồi thiết kế bộ IC công suất của chúng ta thì sẽ là con LA4282 các bạn nhé. Thì các bạn còn quan sát số này, LA4282 nhé. Rồi thiết kế trước khi vào chế cháo thì sẽ cho các bạn xem sơ qua cái sơ đồ này. Thì con IC của chúng ta thì sẽ bao gồm tất cả là 12 chân các bạn nhé. Ok, thì chân 1 của chúng ta thì chúng ta sẽ bỏ nhá. Chân số 2 thì là đường nhạc input vào này, music input 2. Chân số 3 của chúng ta sẽ bỏ tiếp các bạn nhé. Chân số 4 là mát nhá. Chân số 5 là đường nhạc vào tiếp nhá. Music input 5. Chân 6 thì chúng ta bỏ tiếp nha các bạn nhé. Chân 7 của chúng ta thì sẽ là chân ra loa các bạn nhé. Speaker out 7. Speaker out 7. Thì các bạn lưu ý là con IC công suất này thì sẽ xuất âm qua tụ nhé. Một chân của chúng ta thì sẽ lọc về mát và một chân qua tụ. Ok, chân số 8 là chân mote nhé. Chân số 9 là chân mát nhé. Chân số 10 là nguồn 12V vào các bạn nhé. DC 12V. VCC Taiwan input Taiwan DC input 10. Nguồn 12V vào chân số 10. Chân số 11 là chân xuất âm tiếp các bạn nhé. Speaker out và cũng qua tụ nhé. Chân số 12 là mát. Rồi thôi kê sẽ để sơ đồ một lúc cho các bạn quan sát nhé. Sau khi quan sát xong thì chúng ta làm cơ sở dữ liệu để chế cháo các bạn nhé. Ok, thì chúng ta sẽ tiến hành đấu nối các bạn nhé. Thì mình sẽ ok, tôi sẽ tiến hành câu đấu nối các đầu dây các bạn nhé. Thì các bạn lưu ý là chúng ta sẽ xem chiều chân IC các bạn nhé. Thì chân số 1 của chúng ta thì sẽ là phía bên này các bạn nhé. Bắt đầu đếm từ 1 đến 12 đây. Ok, trước tiên thì chúng ta sẽ câu nguồn vào các bạn nhé. Nguồn vào đây thì mình sẽ sử dụng cái nguồn máy tính các bạn nhé. Mình sẽ lấy nguồn 12V từ máy tính này. VCC Taiwan input này, 12V này. Trước tiên thì chúng ta sẽ cấp nguồn cho nó các bạn nhé. Các bạn đợi mình tí nhé, mình sẽ cân chỉnh lại cái phần camera. Ok, thì mình sẽ tiến hành hàn chân nguồn các bạn nhé. Chân nguồn của chúng ta thì sẽ vào chân số 7 các bạn nhé. Chân nguồn của chúng ta thì sẽ là chân số 10. Và mình sẽ hàn lên luôn trên đầu tủ lọc nguồn các bạn nhé. VCC Taiwan input 10. Ok, tiếp theo thì chúng ta sẽ hàn dây mát các bạn nhé. Taiwan DC 0. Và chân mát của chúng ta thì sẽ là dây đen các bạn nhé. Black GND. Ok, như vậy là mình đã cấp nguồn xong cho nó này các bạn này. Tiếp theo thì chúng ta sẽ hàn chân ra loa các bạn nhé. Ở đây thì mình sẽ sử dụng 2 chiếc loa toàn giải này. Một chiếc đây nữa các bạn nhé. Thì
Cái loa này khá là to nhưng mà nam châm của nó bé thôi các bạn, côn bé, nam châm bé. Ok, chân ra loa của chúng ta thì sẽ là chân số 7 và chân số 11 các bạn nhé. Speaker out 7. Thì các bạn lưu ý là con chân số âm của chúng ta thì sẽ qua tủ các bạn nhé. Và một chân thì hàn xuống mát nhé. Ok, phía còn lại của chúng ta thì sẽ là chân số 11 các bạn nhé. Speaker out 11. Và một chân của loa thì sẽ là nối xuống mát qua nhé. Ok, như vậy là mình đã hàn xong này. Ok thì mình sẽ cắm điện và check thử nguồn các bạn nhé. Check VCC thao von. Ok, mình sẽ cắm điện này. Ok thì các bạn chú ý quan sát đồng hồ bản năng nhé. Mình sẽ kiểm tra nguồn này. Ok, 12V đủ nhé. Thao von DC. Và thì chúng ta sẽ check đường nhạc vào các bạn nhé. Đường nhạc vào của chúng ta thì sẽ là chân số 2 và chân số 6 nhé. Ok, công suất khá là mạnh. Tiếp theo thì chúng ta sẽ hàn đường nhạc vào các bạn nhé. Music input này. Mình sẽ sử dụng cái board chỉ nhạc do mình tự chế nhé. Music input DIY music controller. Thì đường nhạc vào của chúng ta thì sẽ là chân số 2 và chân số 6 các bạn nhé. Thì mình sẽ câu cái đường mát vào trước các bạn. Ok, mình đã hàn xong này các bạn này. Và thì mình sẽ đi chuẩn bị nguồn nhạc nhé. Sau khi chuẩn bị nguồn nhạc xong thì chúng ta sẽ test thử đoạn âm thanh xem em nó hoạt động như thế nào các bạn nhé. Rồi ok, mình đã chuẩn bị xong nguồn nhạc này các bạn này, và thì sẽ test thử đoạn âm thanh các bạn nhé. Ok, tap music.
Rồi ok, mình test thử đoạn thôi các bạn nhé. Và thì video của mình đến đây là kết thúc. Nếu bạn thấy hay thì nhớ ủng hộ mình bằng cách ấn like. Và đối với các mới thì đừng quên đăng ký kênh mình để được cập nhật những video mới nhất. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau. Thank you for watching video. Goodbye, see you again.